Hãy chú ý nhìn chàng trai nông thôn này, anh ta đang rải cỏ xuống ao nhà để cho cá ăn, bởi vì một tuần trước, anh vừa thả một ít cá giống xuống ao. Anh rất kỳ vọng khi đàn cá lớn lên, chúng sẽ giúp anh kiếm được một khoản lớn, nhưng bất ngờ, mặt nước bỗng cuộn lên dữ dội, cơn sóng lớn bất thường xuất hiện. Chàng trai lập tức sững sờ. Theo lý mà nói, chuyện này không thể xảy ra. Cá giống vừa mới thả xuống, sao lại có động tĩnh lớn đến vậy? Để tìm ra nguyên nhân, chàng trai liền mang từ nhà ra một chiếc máy bơm nước. Anh muốn hút cạn nước trong ao cá, xem rốt cuộc bên dưới có thứ gì, liệu nó có ăn hết số cá giống anh vừa thả hay không. Chỉ thấy anh lại bê tới một đoạn ống nước. Anh mạnh tay cắm ống nước xuống ao, đầu còn lại được cố định vào máy bơm. Sau đó, anh xách thêm một số đổ đầy vào trong máy bơm. Vừa bật công tắc, nước lập tức được hút ra, nhưng máy bơm lại phun ra toàn nước đen. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Lẽ nào là do con vật lớn dưới nước gây ra? Bây giờ chỉ còn cách chờ hút cạn nước mới biết được nguyên nhân thật sự. Vì cái ao cá này khá rộng, anh phải hút suốt cả một đêm mới rút cạn được nước. Chàng trai vội cầm chiếc chậu bước xuống ao, anh đi thẳng đến giữa ao cá. Người quay phim nhanh chóng phát hiện bóng dáng một con cá lớn, anh ta chỉ về phía trước và nói, nó ở ngay kia. Chàng trai chậm rãi tiến lại gần, có phải là con này không? Người quay phim nói, chắc chính là con này rồi, mau bắt lấy nó. Chàng trai vừa định ra tay, con cá lớn đã quẫy mạnh rồi lần mất. Xem ra trong ao vẫn còn vài con nữa. Nhìn thấy những con cá này, chàng trai vô cùng tò mò. Lần trước khi tắt ao, anh đã bắt hết cá lớn rồi mà, chẳng lẽ mấy con này là cá lọt lưới? Lần này nhất định phải bắt sạch chúng. Chàng trai lặng lẽ đi đến phía sau con cá lớn, nhân lúc nó không để ý, anh định ôm nó lên, nhưng không ngờ lại làm con cá bên cạnh hoảng sợ, nó quẫy bắn bùn nước lên khắp người anh. Chàng trai bất lực vô cùng, mấy con cá này quá khỏe, bắt mấy lần vẫn không bắt được, người anh cũng dính đầy bùn đất. Sao anh không lấy một cái vật nhỉ? Có vật chẳng phải sẽ dễ bắt hơn nhiều sao? Có lẽ chàng trai muốn tự mình cảm nhận niềm vui bắt cá. Sau rất nhiều nỗ lực, cuối cùng anh cũng bắt được con cá đầu tiên. Con cá này nhìn qua hơi giống cá chấm cỏ, nhưng nhìn kỹ lại thì không phải. Chẳng lẽ chính chúng đã ăn mất cá giống của anh? Chàng trai càng nghĩ càng tức giận, anh vội vàng đi bắt những con còn lại. Trông chúng có vẻ rất hiền lành, nhưng khi bắt lên lại quẫy cực kỳ dữ dội. Chàng trai cũng rất kiên nhẫn, anh từ từ áp sát con cá. Sau một phen vất vả, anh mới tóm được con cá lớn. Anh cũng nhận ra bắt cá bằng tay không quá chậm, vậy nên anh mang tới một chiếc lồng nhắm chuẩn vị trí con cá, rồi úp chiếc lồng tre xuống. Phải nói rằng dùng cách này bắt cá nhanh hơn hẳn, chẳng trách người ta thường dùng loại lồng tre này để bắt cá. Đây là một con cá rô phi nhỏ, chàng trai vẫn bỏ nó vào trong chậu. Lúc này, người quay phim lại nhìn thấy một con cá lớn khác, có dụng cụ bắt cá trong tay. Chàng trai tràn đầy tự tin, anh cầm lồng tre lao thẳng tới. Nhưng lần này, có vẻ cách này cũng không phải bách phát bách trúng. Người quay phim lại phát hiện con cá lớn đang bỏ chạy. Lần này nó ở ngay bên mép ao. Người đàn ông dễ dàng úp lồng bắt được con cá lớn. Nhưng ngay khi chuẩn bị nhấc nó lên, con cá lớn bất ngờ chui thoát ra ngoài. May mà nó chưa kịp lẩn xuống nước. Đây là một con cá ăn thịt, rất có thể nó chính là thủ phạm đã ăn cá giống. Hôm nay cứ xử lý nó trước đã. Hãy chú ý nhìn người phụ nữ nông thôn này. Cô mang một con gà mái già đến bên ao cá, nghĩ đến tối nay được ăn gà hầm nấm. Trong lòng cô vô cùng phấn khởi, cô cẩn thận vặt từng chiếc lông trên con gà mái già. Bất ngờ có thứ gì đó dưới nước cắn chặt lấy con gà. Người phụ nữ vì muốn cứu gà, liền bị kéo thẳng xuống nước. May mà cô biết bơi kiểu chó, nếu không thì đúng là nguy to rồi. Trong lúc hoảng loạn, cô vẫn không quên giành lại con gà mái của mình. Không ngờ ngay trong ao cá nhà mình lại xảy ra một chuyện kỳ lạ như vậy. Cô vội vàng bò lên bờ rồi chạy đi. Rốt cuộc dưới nước có thứ gì? 5 phút sau, người phụ nữ vác theo một ống nước, rồi gọi cả chồng mình đến. Cô muốn hút cạn nước trong ao cá, để xem thứ cướp gà mái của mình là con gì. Chỉ thấy người đàn ông ném ống nước xuống ao, đầu còn lại được cố định vào máy bơm. Sau đó, anh xách một xô nước đổ đầy vào máy bơm. Vừa dùng sức kéo dây, máy bơm lập tức khởi động, dòng nước phun xa đến 3-4 mét. Phải nói rằng máy bơm công suất lớn đúng là hiệu quả. Sau 3 tiếng máy bơm hoạt động liên tục, nước trong ao cá cũng dần cạn đáy. Người đàn ông nóng lòng bước xuống ao. Lúc này có thể thấy trong ao có một bóng cá dài khoảng nửa mét đang bơi. Ống kính quay sang bên này, lại có thêm 2 con. Người đàn ông vội chạy tới bắt. Hóa ra là 2 con cá chê lớn, có lẽ chúng chính là thủ phạm trộm gà. Nhìn kích thước này, chắc cũng phải 20-30 cân. Người đàn ông dùng tay không bắt 2 lần, nhưng vẫn không tóm được con cá lớn. Sao anh không lấy cái vật nhỉ? Dùng vật chẳng phải dễ bắt hơn sao? Có lẽ anh muốn trải nghiệm cảm giác bắt cá bằng tay. Đến lần ra tay thứ 3, cuối cùng anh cũng bắt được con cá lớn. Nó có cái miệng rộng, hàm dưới nhô ra rất rõ. Người đàn ông loay hoay một lúc lâu mới bỏ được con cá lớn vào chậu.
nhưng vừa thả vào, con cá đã trườn ra ngoài, cũng chỉ trách cái chậu quá nhỏ. Nó đến rồi, đến rồi. 5. Biết người đàn ông đang bắt cá, rất nhiều cô hàng xóm cũng kéo đến xem. Dù sao bắt cá cũng là chuyện rất thú vị, thậm chí còn có người xuống phụ bắt cá. Những con cá to như thế này, bắt lên đúng là vô cùng đã tay. Nhờ hai người phối hợp với nhau, chẳng mấy chốc chiếc thùng nhựa đã không còn chứa nổi. Bà con hàng xóm cũng rất nhiệt tình, vội vàng đỡ cá đưa lên bờ. Xem ra tối nay khó tránh khỏi một bữa tiệc toàn cá rồi. Vì những con cá này quá to và khỏe, người đàn ông đành phải mang vợt đến. Một vợt là bắt được 2 con. Dùng vợt bắt cá quả thật rất nhanh, chẳng mấy chốc lại đầy thêm một chậu. Nhìn những con cá lớn này, người đàn ông cười toe toét đầy thích thú. Tối nay phải mời bà con ăn một bữa tiệc toàn cá mới được. Ngồi mệt rồi, ngồi mệt rồi. Hai mẹ con ở quê muốn cải thiện bữa ăn, nên đã mua một chiếc máy bơm nước. Họ dùng nó để hút nước bắt cá. Ông Vương hàng xóm nói rằng thà dùng mua cá ăn còn hơn, số tiền ấy đủ ăn cá hơn nửa năm. Nhưng hai mẹ con lại cho rằng cá ngoài chợ không tươi nên tự đi bắt cá sẽ tốt hơn, vừa có cá tươi, vừa được trải nghiệm niềm vui ở nông thôn. Dựa vào núi thì sống nhờ núi, dựa vào nước thì sống nhờ nước. Hai mẹ con hiểu rất rõ đạo lý này, vì thế cả hai đến một con suối nhỏ cách nhà không xa. Vũng nước này nối liền với con suối, chắc chắn sẽ có cá. Họ mang máy bơm ra rồi bắt đầu làm việc. Mẹ của cô gái chặt một cành cây gần đó, rồi dùng dao phát cắm xuống bùn để cố định máy bơm. Người mẹ này trông thật trẻ, ai không biết còn tưởng họ là hai chị em. Bên phía cô con gái cũng không hề rảnh tay, cô cầm ống hút nước và đổ đầy nước vào trong ống. Đầu còn lại của ống nước được lắp vào máy bơm. Sau đó, cô dùng chậu đổ đầy nước vào máy bơm. Khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, cô con gái nhẹ nhàng kéo dây và máy bơm lập tức khởi động. Lúc này, họ chỉ còn chờ máy bơm lặng lẽ làm việc. Nhìn những con cá bơi dưới nước, hai mẹ con tỏ ra vô cùng phấn khích. Chỉ là đám cá ở đây có vẻ hơi không chịu yên. Sau một thời gian dài hút nước, nước trong hố cũng đã cạn gần hết. Hai mẹ con nóng lòng bước ngay xuống cái hố nước. Một con cá bắt đầu lộ ra, người mẹ vội dùng tay chộp lấy. Cách bắt cá này cũng khá đặc biệt, có lẽ con cá này đã yếu rồi, nếu không, làm sao chỉ nắm đuôi mà bắt được nó chứ. Cô con gái vui vẻ mang chậu chạy tới. Sau khi bỏ cá vào chậu, hai mẹ con lại xuống nước mò tiếp. Bắt cá vốn là chuyện rất thú vị, nhìn họ bắt cá là đủ hiểu. Cá cứ bơi lướt ngay bên cạnh mà vẫn không bắt được, đúng là khiến người ta sốt ruột. Hai mẹ con mò một lúc lâu nhưng vẫn chưa bắt thêm được con nào, có lẽ là do nước còn quá sâu. Họ đành khởi động máy bơm thêm lần nữa để hút nước cạn hơn một chút, như vậy bắt cá sẽ dễ dàng hơn nhiều. Một lúc sau, máy bơm không còn hút được nước nữa. Lúc này bắt cá trong vùng nước nông đã dễ hơn rất nhiều. Con cá này như muốn nói làm sao chịu nổi hai mẹ con hành hạ như vậy, chỉ mong họ nhẹ tay hơn một chút, vì trên người nó vẫn còn bị thương. Sau một loạt thao tác nhanh mạnh như hổ của hai mẹ con, toàn bộ cá trong hố nước đã bị họ bắt sạch, đầy ắp cả một chậu lớn. Nhìn số cá này, hai mẹ con vô cùng hài lòng, mang về nhà lại có thể ăn ngon thêm vài ngày. Hãy chú ý nhìn ông lão nông thôn 60 tuổi này. Giữa trời nắng gắt, ông đang nhổ rong trong hố nước. Nước trong hố này được dùng để tưới cho ruộng ngô bên cạnh. Nghĩ đến chỉ vài tháng nữa là có thu hoạch, trong lòng ông lão vô cùng vui vẻ. Vì thế ông nhổ rong cũng rất hăng hái. Bỗng nhiên, chân ông lão trượt một cái rồi ngã nhào xuống nước. Ông phát hiện dưới nước có thứ gì đó. Hai chân ông liên tục quẫy loạn, không ngờ trong một hố nước nhỏ như vậy lại còn ẩn giấu sinh vật bí ẩn. Quá hoảng sợ, ông vội bò lên bờ rồi chạy đi. 10 phút sau, ông lão vác tới một chiếc máy bơm nước. Rồi ông tìm thêm một đoạn ống nước, ông muốn hút cạn nước trong hố. Để dạy cho thứ bên trong một bài học, ông ném ống nước xuống hố. Đầu còn lại được cố định vào máy bơm. Sau đó, ông xách một xô nước đổ vào máy bơm. Có anh em nào biết làm vậy có tác dụng gì không? Tiếp đó, ông tìm thêm một ống mềm lắp vào cửa xả nước của máy bơm, rồi dùng dây buộc thật chặt. Ngay sau đó, ông dùng sức kéo dây, máy bơm lập tức khởi động. Nước theo ống chảy ra ào ào. Nước trong hố giảm xuống với tốc độ có thể thấy rõ bằng mắt thường, có lẽ chẳng bao lâu nữa sẽ hút cạn được.
Sau 2 tiếng hút nước trong hố đã gần như cạn sạch. Chúng ta có thể thấy bên trong có vài con cá lớn đen xì đang bơi. Ông lão vội lấy một chiếc sọt nhựa, rồi bước xuống hố để bắt cá. Vì mấy con cá này quá trơn, ông lão phải vất vả hết sức mới bắt được con đầu tiên. Đây là một con cá trê, nhìn cũng phải khoảng 20 cân, không ngờ trong một hố nước nhỏ như vậy lại có con cá lớn đến thế. Ông lão mừng rỡ vô cùng, hôm nay phải cho mấy con cá này biết thế nào là lên mâm. Ông lão đúng là người bắt cá lão luyện, con cá lớn như vậy mà chỉ vài động tác đã bị ông tóm gọn, lại thêm một con cá trê lớn hơn 20 cân nữa. Sau một loạt thao tác nhanh gọn như hổ, con cá lớn thứ 3 cũng bị ông bắt thành công. Nhìn thấy số cá này, ông lão cười toe toét đầy thích thú, hôm nay gia đình lại có thêm món ngon rồi. Nhìn ông lão bắt cá, các bạn có phải cũng muốn thử trải nghiệm niềm vui bắt cá không? Chị Trương trong làng muốn làm giàu, nên đã mua một chiếc máy bơm nước, dùng để hút nước bắt cá. Thế nhưng chị lại bị người trong làng mỉa mai. Họ nói chị chẳng những không thu hồi nổi tiền mua máy bơm mà còn lỗ thêm cả tiền xăng dầu. Nhưng chị Trương vốn là người nóng tính. Chị lái chiếc máy kéo từ những năm 60 ra khỏi nhà. Chị quyết bắt ít cá mang về để khiến dân làng phải im miệng. Phải nói rằng, chiếc máy kéo này chạy trên đường, khiến chị trở thành người nổi bật nhất cả con phố. Sau khi chiếc máy kéo chậm rãi tiến về phía trước, cuối cùng chị cũng đến bên một con suối nhỏ. Sau khi đỗ xe xong, chị Trương liền đến bên suối quan sát. Nước ở đây trong vắt nhìn thấy tận đáy, nhưng lại chẳng thấy bóng dáng con cá nào. Chị không cam lòng, nên tiếp tục men theo thượng nguồn con suối. Sau một hồi vất vả tìm kiếm, cuối cùng chị cũng phát hiện một hố nước nhỏ. Chị vội cầm gậy chọc vài cái xuống nước và phát hiện bên trong có cá. Chị vui mừng quay lại chỗ đỗ máy kéo. Vì đường vào hố nước không có lối đi, chị đành phải bê máy bơm xuống, rồi dùng cây tre gánh lên vai, chậm rãi đi tới. Chẳng bao lâu, chị đã đến bên hố nước. Dù gánh máy bơm có hơi mệt, nhưng nghĩ lát nữa được bắt cá, chị thấy hoàn toàn xứng đáng. Vậy là chị cởi bớt áo ngoài, chuẩn bị làm một trận lớn. Chị thả ống hút nước xuống hố. Vóc dáng khỏe khoắn của chị Trương đúng là không phải người đàn ông nào cũng theo kịp. Sau khi chuẩn bị xong máy bơm, với thể lực của chị khởi động máy bơm dễ như trở bàn tay. Dòng nước lập tức phun xa 4-5 mét. Chất lượng chiếc máy bơm này khá tốt, chắc hẳn là hàng sản xuất tại Trung Quốc. Lúc này, chị Trương nhìn quanh khắp nơi, trong lòng có chút bất an. Chị lo trong hố không có được bao nhiêu cá, lỗ tiền xăng dầu chỉ là chuyện nhỏ, bị dân làng bàn tán mới là mất mặt. Để lát nữa bắt cá được nhanh hơn, chị Trương bước xuống nước dọn sạch cỏ dại. Trong lúc mò mẫm, chị phát hiện bên trong có cá lớn, khiến chị vui mừng khôn xiết. Chị vội chạy lên tăng ga cho máy bơm, muốn hút cạn nước nhanh hơn. Nhờ được tăng ga hết cỡ, nước trong hố nhanh chóng cạn gần hết. Chị Trương tắt máy bơm, rồi nóng lòng bước xuống nước để bắt cá. Nhưng vì nước trong hố vẫn còn khá sâu, chị mò một lúc lâu mà vẫn chưa bắt được con nào. Chị đành khởi động máy bơm thêm lần nữa để hút nước cạn hơn một chút. 5 phút sau, nước trong hố đã thấy đáy, có thể thấy bên trong có rất nhiều cá đang giãy giụa. Nhìn thấy nhiều cá như vậy, chị Trương vui mừng cầm thùng bước xuống bắt cá. Trong vùng nước nông thế này, chị bắt cá dễ dàng hơn rất nhiều. Chỉ cần đưa hai tay ra là tóm được một con, bắt đến mức vui quên cả mệt. Sau một loạt thao tác nhanh mạnh như hổ, cuối cùng chị cũng bắt sạch cá trong hố, không ngờ đầy ắp cả một thùng lớn. Nhìn thấy số cá này, chị Trương cười toe toét đầy thích thú. Lần này chắc cũng đủ để dân làng phải im miệng. Các bạn thấy chị Trương lỗ hay lời đây? Để làm giàu đổi đời, chị Trương trong làng đã bỏ ra một khoản lớn mua một chiếc máy bơm nước, dùng để hút nước bắt cá, nhưng chị lại bị dân làng bàn tán, để khiến họ phải im miệng. Chị Trương lái máy kéo ra ngoài đồng, chị bắt được cả một mẻ cá. Nhưng khi về nhà, chị lại bị chồng mắng là đàn bà tóc dài. Hiểu biết ngắn, thùng cá này chỉ đủ bù tiền dầu cho máy bơm và máy kéo. Đúng là mất công cả ngày vội. Chị Trương không phục, chị lại gánh máy bơm ra khỏi nhà. Chị muốn bắt thêm thật nhiều cá mang về để chứng minh năng lực của mình. Để tiết kiệm tiền dầu, lần này chị không lái máy kéo. Với thân hình khỏe khoắn của chị, việc gánh chiếc máy bơm này vẫn khá nhẹ nhàng. Sau một quãng đường vất vả, chị đến bên một con suối nhỏ. Chị Trương ném đá xuống nước để quan sát thử, nhưng không thấy động tĩnh gì của cá. Chị không cam lòng, chị tiếp tục gánh máy bơm men theo con suối đi tiếp. Chị không tin trong cả con suối này lại không có cá. Chẳng bao lâu, chị tìm thấy một hố nước. Chị Trương đặt máy bơm xuống và phát hiện bên trong có một con cá chết. Chị cầm lên ngửi thử, thấy vẫn còn rất tươi. Rồi chị lại phát hiện trong hố nước còn rất nhiều cá chết.
Quá phấn khích, chị vội đặt máy bơm cho ngay ngắn. Sau khi nối ống nước xong, chị xách tới một số nước, đổ đầy nước vào máy bơm rồi chuẩn bị hút cạn. Chỉ cần kéo nhẹ sợi dây, máy bơm lập tức khởi động. Chị Trương vốn là người nóng vội, máy bơm còn chưa kịp hút cạn nước, chị đã bước xuống bắt cá. Đám cá này đều trốn dưới những cành cây khô, khiến việc bắt cá của chị khó khăn hơn nhiều. Bắt mấy lần vẫn không được, chị đành chờ nước cạn thêm một chút rồi bắt tiếp. 10 phút sau, mực nước đã hạ xuống một nửa. Lúc này, chị Trương lại không nhịn được mà bước xuống nước. Với chị, bắt cá là một việc rất thú vị. Cứ thấy cá bơi dưới nước là chị không thể ngồi yên. Sau một loạt thao tác nhanh mạnh như hổ, chị đã bắt thành công con cá đầu tiên. Chị vội lấy bao tải để bỏ cá vào. Sao không bỏ vào thùng nhỉ? Bỏ vào thùng chẳng phải cá sẽ sống lâu hơn sao? Thật không hiểu nổi cách làm của chị. Bắt được một con cá, chị Trương vui lắm. Chị xách chiếc bao rồi tiếp tục bắt. Có lẽ vì nước ở con suối này sắp cạn, nên những con cá trê này không còn lanh lợi nữa. Chị Trương bắt chúng cũng rất dễ dàng. Nước còn chưa được hút cạn hoàn toàn mà cá gần như đã bị chị bắt hết. Nhiều cá như vậy khiến chị càng bắt càng mê. Nước đã gần cạn mà máy bơm vẫn chưa tắt, vì thế chị nhanh chóng chạy tới tắt máy bơm. Những con cá chép này dường như dễ bắt hơn cá trê. Chị Trương mỗi tay một con, chỉ có điều chúng hơi nhỏ. Nhưng chị Trương không hề chê, chỉ cần có cá là chị đã vui rồi. Nhờ sự cố gắng của chị, cuối cùng con cá cuối cùng trong hố cũng bị bắt được. Không cam lòng, chị lại xuống nước mò thêm, xem còn con cá nào lọt lưới hay không. Mò một lúc, thấy không còn cá nữa, chị mới thu dọn đồ đạc. Lần này chị bắt được cả một bao tải, chắc chồng chị cũng không còn gì để nói nữa rồi. Các bạn thấy lần này chị Trương có lời không? Người phụ nữ xinh đẹp ở nông thôn này, vì muốn giúp chồng giảm bớt gánh nặng gia đình, đã mua một chiếc máy bơm nước, dùng để hút nước bắt cá. Nhưng cô lại bị chồng mắng là đàn bà tóc dài, hiểu biết ngắn, không lo việc chính, chỉ biết làm. Người phụ nữ cảm thấy vô cùng thất vọng, nhưng vì muốn gia đình hòa thuận, cô không hề tranh cãi. Cô vác máy bơm đến một hố nước bên bờ sông. Cô muốn bắt ít cá mang về, để chứng minh bản thân cũng có năng lực. Có thể thấy cô là một người vợ hiền, người mẹ đảm rất đáng quý. Sau khi lấy đồ ra, cô lại bê máy bơm ra khỏi chiếc gùi, rồi đặt ở vị trí bằng phẳng. Không dám chậm trễ chút nào, cô vội đổ nước vào ống hút. Sau đó cố định ống vào cửa hút của máy bơm. Cô lại dùng dao phát chặt đoạn tre đã chuẩn bị sẵn, rồi vót nhọn một đầu cây tre. Cô dùng đá đóng đầu tre nhọn xuống đất, để tránh máy bơm bị xê dịch khi hoạt động. Cuối cùng, cô xách tới một đổ nước mùi vào máy bơm. Từng thao tác đều vô cùng thuần thục. Quả không hổ là một người phụ nữ đảm đang. Khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, cô chỉ kéo nhẹ dây, máy bơm liền khởi động. Lúc này chỉ còn cách chờ đợi, để máy bơm lặng lẽ làm việc. Nhìn hố nước nhỏ chưa đầy vài mét vuông này, bề ngoài cô vẫn tỏ ra bình tĩnh, nhưng trong lòng lại có chút lo lắng. Nếu trong hố không có cá, thì đúng là người khéo cũng khó nấu cơm khi không có gạo. Về nhà chắc lại không biết bị chồng nói thế nào. Vì quá sốt ruột, cô nóng lòng muốn xuống nước mò cá ngay. Sau một hồi mò mà không có kết quả, cô đành chờ nước được hút cạn rồi xem có cá hay không. Hơn nửa tiếng sau, nước trong hố cuối cùng cũng thấy đáy, có thể thấy bên trong vẫn có khá nhiều cá. Người phụ nữ vô cùng vui mừng, cô bước lên tắt máy bơm, rồi cầm thùng bắt đầu bắt cá. Kỹ thuật bắt cá của cô cũng rất thuần thục. Những con cá trơn tuột như vậy vẫn bị cô bắt được một cách dễ dàng. Những con cá này đều không quá lớn, nhưng cô vẫn cảm thấy vô cùng hài lòng. Dù sao có vẫn hơn không. Vì ở đây không có nhiều vật cản, nên người phụ nữ bắt cá vẫn rất dễ dàng. Chẳng mấy chốc, cá đã bị cô bắt gần hết, không ngờ cũng được nửa thùng cá. Tuy số cá bắt được không nhiều, nhưng xuất phát điểm của cô vẫn rất đáng quý. Một người vợ như vậy, bạn có thích không? Người phụ nữ nông thôn này vô cùng đảm đang. Để giúp chồng giảm bớt áp lực cuộc sống, cô đã mua một chiếc máy bơm cũ. Cô tin rằng chỉ cần hút cạn hố nước trên núi, chỉ một lần bắt cá là có thể thu hồi tiền mua máy bơm, thậm chí còn kiếm thêm được một khoản. Suy nghĩ của cô thì rất tốt đẹp, nhưng không biết thực tế có chiều lòng cô hay không. Chỉ thấy cô tràn đầy tự tin, đeo chiếc máy bơm trên lưng rồi đi đến hố nước trong núi. Nhìn hố nước nhỏ chưa tới 5 mét vuông này, thật sự cũng thấy lo thay cho cô. Cô lấy máy bơm ra khỏi chiếc gùi, đặt thật vững rồi bắt đầu lắp đặt máy. Trước tiên, cô dùng hòn đá, đóng cây gậy đã chuẩn bị xuống đất,
để tránh máy bơm bị rung lắc khi hoạt động. Sau đó, cô đổ đầy nước vào ống hút. Đổ nước vào ống hút có tác dụng gì nhỉ? Có anh em nào biết không? Tiếp đó, cô lắp ống hút vào cửa hút của máy bơm, đầu còn lại của ống nước được thả xuống nước, rồi dùng đá đè cố định. Sau đó, cô lại dùng thùng múc nửa thùng nước đổ vào máy bơm để làm nước mồi. Khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, cô mở van máy. Sau khi kéo dây 3 lần, máy bơm lập tức khởi động. Dòng nước cũng theo đó phun ra. Bây giờ chỉ cần chờ máy bơm hút cạn nước. Nhìn nước trong hố dần dần ít đi, cô vô cùng mong chờ. Cô hy vọng hố nước nhỏ này sẽ mang đến bất ngờ. Rốt cuộc là mừng hay hụt hẫng, cũng chỉ khi hút cạn nước mới biết được. Thời gian chờ đợi lúc nào cũng dài đằng đẵng, cô đành nhặt ốc bên cạnh hố nước. Dù sao những con ốc này cũng là một món ngon không tệ. Một tiếng sau, nước trong hố cuối cùng cũng thấy đáy. Có thể thấy bên trong vẫn có cá. Những con cá này vẫn đang không ngừng giãy giụa. Chúng quẫy bắn bùn nước lên khắp người cô, nhưng cô vẫn vô cùng vui mừng. Cô vội đi lên tắt máy bơm, rồi xách thùng bắt đầu bắt cá. Để đảm bảo cá bắt được vẫn tươi, cô lại dùng thùng múc thêm một ít nước. Trong vùng nước nông như vậy, cô nhanh chóng bắt được một con cá chép lớn. Điều này khiến cô càng thêm tự tin. Bắt cá cũng hăng hái hơn hẳn. Lớn lên ở nông thôn, cô rất thành thạo việc bắt cá. Cô biết phải bắt thế nào để cá không tuột khỏi tay. Con cá trê này thì khó bắt hơn vì quá trơn. Cô cũng phải mất một lúc mới tóm được nó bỏ vào thùng. Nhờ sự kiên nhẫn của cô, cá trong hố nước cuối cùng cũng bị bắt hết. Không ngờ lại được tới nửa thùng cá. Nhìn kích thước của những con cá này chắc cũng phải hơn 10 đến 20 cân. Các bạn thấy cô có thu hồi được vốn không? Nếu các bạn thích video của tôi, hãy nhớ nhấn thích và theo dõi. Mỗi ngày tôi sẽ chia sẻ thêm nhiều câu chuyện ngoài trời thú vị.